quả bán nhau chị cân 10.000 đó. Cái bé này cân. Thang cái gì? Quả này bán như nào chị? 10.000 cân. Một cho em một hai quả nha. Thế bạn ấy mất. Cân 3 cân 30.000. Tròn tiền Tết. Em xin nhé. Đưa bán thế nào đây? 10.000 một cân. Hai mươi 28.000.
เ
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ